Chuyện người bốc mộ. Phần 1. Xác chết sau nhiều năm. Chuyện xảy ra đã gần 3 năm rồi. Sau một lần tôi từ Sài Gòn về nhà chơi. Tại vì sao tôi lại có câu chuyện này? Đó là trước đây khi tôi còn ở Gia Lai, tôi luôn nằm trong đội đào huyệt cũng như đào để bốc mộ cho người chết. Nhưng chỉ giúp, chứ chưa bao giờ lấy một đồng tiền công. Vài năm xa nhà, và tôi cũng bỏ luôn cái công việc giúp người đó để lao vào cái guồng máy của cuộc sống, mưu sinh nơi xứ người. Nhưng vô tình lần này về chơi vài ngày, lại gặp đúng lúc anh hàng xóm sang cát cho cả bố lẫn mẹ. Biết tôi về chơi nên anh cũng sang nhờ giúp. Anh nói, dạo này chú còn dám làm như trước nữa không? Tôi cười nhẹ thân thiện và đáp, có chứ ạ. Cả đời em nếu có dịp được làm những việc đó, em luôn sẵn sàng. Vậy là anh nói, vẫn như hồi trước em nhé. 10 giờ đêm đến tập trung nhà anh rồi giúp anh và gia đình. Tôi nhận lời và nói em sẽ đến đúng giờ, anh cứ yên tâm đi. Nhà anh rất có điều kiện. Kể từ khi ông của anh mất, thì gia đình anh làm ăn lên như diều gặp gió. Đất cát nhiều vô kể, còn rất trẻ mà đã lên chức chủ tịch xã, vợ thì giáo viên và có 2 người con trai. Vậy là đúng 10 giờ tối hôm đó, tôi đã có mặt cùng nhiều anh em chí cốt xưa kia. Bọn tôi nói chuyện vui vẻ và hỏi thăm nhau về rất nhiều thứ. Bọn bạn cười và nói tôi giờ khác xưa quá. Tôi cười và kêu vẫn vậy mà. Nói chuyện miên man, uống nước, hút thuốc xong. 1 giờ đêm anh cùng gia đình xuất phát tới Nghĩa Trang. Phải chia làm 2 nơi vì ông bà được chôn cất ở 2 nghĩa trang khác nhau. Tôi và 4 anh em khác tới phần mộ của ông, còn lại đến chỗ cụ bà. Bà thì chôn gần 14 năm rồi, còn ông thì mới 6 năm. Chúng tôi toàn những thằng quá quen với cái công việc này rồi, nên cảm thấy rất bình thường. Chỉ có 1-2 người mới cảm thấy hơi hiếu kỳ thôi. Toàn bộ mọi người xuất phát vì là trời cuối năm, nên thời tiết lúc này hơi se lạnh. Con đường dẫn đến nghĩa trang lúc này trở nên heo hút âm u. Giữa cái trời tối đen chỉ nghe hết tiếng xe máy, cùng với những ánh đèn le lói của chúng tôi đi và những tiếng côn trùng kêu inh ỏi. 40 phút rồi cũng đến nghĩa trang. Mọi người thắp đèn chạy bằng bình ắc quy cùng với ánh sáng đèn pin, cũng đủ ánh sáng để chúng tôi tiến hành công việc. Toàn bộ mọi người chờ thầy cúng làm lễ khấn vái các kiểu. Từ chờ tàn, hết tuần nhang là tiến hành. Thời gian chờ tôi quan sát nghĩa trang về đêm. Không nói thì các bạn cũng đã nghĩ ra, thật sự rất u ám. Nhưng sao lần này tôi có cảm giác là lạ sao ý? Hay là đã lâu rồi tôi không còn làm công việc này nên cảm thấy như thế? Không một chút gió thổi mà sao cái cảm giác lạnh cứ hiện hữu ở sống lưng. Tiếng côn trùng kêu cùng tiếng chim lợn nghe mà không thích một chút nào. Chờ mãi thì nhang cũng tàn. Thầy nói anh em chuẩn bị nhé, vì giờ nhập quắt là 4 giờ sáng, nếu chậm thầy sợ mất giờ đẹp. Nhưng nhát khúc đầu tiên là phải gia chủ khai mộ, bởi vì nếu có gì sai phạm, gia đình phải chịu hoàn toàn sự trừng phạt của người âm. Anh là con trưởng cũng là gia chủ, nhưng không dám nhận và đùn đẩy cái việc đó qua cho vợ. Thì chị cười và nói ai làm cũng được. Vậy là chị ấy không do dự mà làm liên tục 3-4 nhát. Sau đó thì chúng tôi bắt đầu công việc giúp người. Đất phía trên hơi cứng, nhưng cũng rất nhanh anh em tôi đã san bằng. Cái phần mộ nhô lên một cách nhanh chóng. Chuyện chẳng có gì nếu cứ bình thường như những lần trước kia chúng tôi làm. Nhưng lần này thì khác. Ngay khi chưa tới lớp ốc quan, tiếp tục đào thêm một xíu nữa, thì toàn là đất khá mềm bởi toàn là đất cát. Nhìn vào lớp đất cát đó, bỗng nhiên xuất hiện một cái lỗ chừng ngón chân cái, và từ trong đó chui ra 2 con rắn lửa, nhìn rất đỏ và hung tợn. Chúng chui ra nhìn chúng tôi với một con mắt đỏ lòm. Thôi rồi, trong đầu tôi xuất hiện ngay cái ý nghĩ không tốt rồi, nhưng không dám nói, chỉ khựng lại cùng tất cả anh em khi thấy chúng. Thầy cúng cũng vậy. Chờ chúng bỏ đi thật xa, thầy liền hỏi gia chủ, đã xem kỹ chưa? Có chắc đã sạch chưa vậy? Anh chủ kiểu cũng khá sợ rồi, nhưng vẫn quả quyết là sạch rồi thầy ạ. Con đã xem mấy nơi, và mọi người đều nói là được thầy ạ. Vậy là thầy nói đó là anh nói nhé.
Giờ tiếp tục chứ? Anh gia chủ nói. Dạ. Nhưng đâu đó tôi đã đoán được cái ý nghĩ của ông thầy rồi. Tôi nhìn ông thấy xuất hiện trong ông sự lo âu và hơi kỳ quái. Mọi người lại tiếp tục. Cái lạ ở đây là từ khi xuất hiện đôi rắn, trời bỗng có gió, và gió rất lớn, như muốn kéo cả mưa tới. Mặc dù trời cuối năm ở chỗ tôi rất ít khi có mưa. Nói thật, tôi thì vẫn nghi ngờ cái thứ ấy xuất hiện, nên tôi luôn đứng đầu gió để làm. Rất nhanh chúng tôi đã gần sát với áo quan. Anh em nhìn nhau với vẻ lo âu, vì hình như đã có cái mùi khác lạ thì phải. Tôi kêu anh em nhanh nhé, giờ chỉ thấy nhau 2 thằng một lần, vì xuống dưới khá hẹp. Tôi và thằng Nam nhận nhiệm vụ đào tới nơi vì cũng còn ít. 3 thằng kia cứ chờ bật lắp nhé. Thống nhất với nhau như vậy, chỉ vài phút chúng tôi nhảy lên, vì đã thấy lộ ra màu áo quan vẫn còn lớp son đỏ, và cũng bắt đầu xuất hiện một cái mùi khói đạn. Tôi biết, giờ thì không ai là không lo, nhất là chủ nhà. Thầy thì chỉ nhìn với ánh mắt thất thần bất lực, vì giờ mọi chuyện cũng đã rồi. 3 thằng kia nhảy xuống với 3 chiếc xà beng sắc lẹm, đút vô cùng nhau, dùng hết sức bình sinh, bật thật mạnh cái nắp quan tài màu đỏ kia lên. Trời ạ! Giông gió như gào thét, chim lợn cùng tiếng côn trùng như kêu gấp gáp hơn, cùng với cái lạnh tê người, với cái u ám của nghĩa địa cộng lại, làm cho mọi người muốn run lên khi nhìn thấy hình hài ông cụ vẫn nằm như đang ngủ, với một mùi hôi thối vô cùng lạ, một thân hình với một màu trắng tinh bao trùm. Cái gì đến cũng đến, cái không ai muốn thấy cũng đã xuất hiện. Cái mà tôi nghĩ từ khi đôi rắn kia chui ra, giờ cũng thành hiện thực. Mọi người như chết đứng. Nói thật, nếu không cẩn thận làm gì đó có thể ngăn chặn, thì cái hậu quả cho người sống, cụ thể là người thân cùng một dòng máu, là vô cùng nguy hiểm. Ở đằng kia thì cụ bà lại khác hoàn toàn. Khi tôi gọi hỏi thì anh em nói, vì là quá lâu và chỗ đó nhiều nước nên quan tài đã bị sập. Xương phải mò tìm rất khó, và gần như còn lại cũng rất ít, chỉ còn lại những xương lớn và cứng. Vậy là ổn rồi. Còn bên ông thì không có một giọt nước, và lại còn rất nhiều thịt. Cảm giác trong tôi lúc đó vừa buồn mà vừa sợ.